Ở đây là what piece of information will you include in your orientation day, có nghĩa là những cái thông tin nào á nó được bao gồm trong cái đoạn video này đây ha. Thì ở đây lát con nghe xong con sẽ tích vô cho cô nha. Mà tính ra con chưa tới cấp 3 luôn mà giờ phải coi ngày lễ định hướng luôn rồi. Mình định hướng sớm là một điều rất là tốt nha. Class of 2021, welcome to your university, your campus, and your home for the next 4 years. My name is Professor Smith, an admissions officer of the university. And my name is Kate, the president of the Student Association. Welcome to Westbridge University. Starting university is pretty scary, with all the questions like, what should my major be? Will I make any friends? Or simply, how will I find all of my classes? So, we're here to help you answer those questions and have a brief overview of our universities. Now, Westbridge is one of the most well-known universities in the UK. Every year, we accept hundreds of both local and overseas students. 1 in every 4 students at our university is from outside the UK. Currently, we have Chinese students, French students, Italian students, even Vietnamese students, and many more nationalities. To help international students feel connected, our university also has a lot of social clubs and extracurricular activities. That's right, Kate. Now, what I want to introduce next is university life. Unlike high school students who have to go to class during weekdays and have a fixed timetable, university students have a more flexible schedule. Besides class times, uni students can decide to study at home or at the library. Also, no one is going to yell at you if you don't do your assignments or skip class. Everything is on your own responsibility. So, please note that self-study skills are very important when we're uni students. No worries. Your uni life isn't entirely about the study. During an academic year, you'll celebrate many festivals such as art and science and poetry day and many more. There's one festival that every student expects every year. It's called International Day. It's a day when students from particular countries will wear their traditional costumes and cook their home country specialties. That sounds fantastic, right? Next, we're going to have a walk around the school campus and talk about school policy. Here we're standing in front of the school campus. The yellow building is the lecture hall where you go to classes. To the right of the building is the hall of residence where you will live. Now, on the ground floor of this building is the cafeteria or canteen. Opposite to it is the library and the learning center. This place is one of the most modern libraries across the whole country, where you can log into the virtual library and access millions of ebooks that you can read online. And to the left of the academic hall is a sports center where you can keep fit or do some serious practice outside of the classrooms. And behind the sports center, there's a small stadium. Our annual job fair for final year students is held here every spring. As for the rules, please bear in mind that there's one thing you must always bring along: your student ID. You need it to enter buildings on campus and to borrow books at the library. And remember to take good care of it. You have to pay for a new one if you lose it. Rồi, thì ở đây thì trong video con thấy được cái thông tin nào mà nó được đề cập vào cái ngày lễ hội định hướng này, cái ngày định hướng này Bình? Giờ đầu tiên là buildings
On the campus. Rồi gì nữa nè? Your study a student ID. Đúng rồi ha. Hình như là cái event and clubs này. Đúng có luôn ha. Rồi, và school rules and policy là những cái quy định và quy chế tại trường học ha. Ví dụ như là con học giáo dục thể chất thì con phải mang đồng phục là cái gì đó theo quy định của trường ha. Mình phải mang đồng phục theo quy định của trường. Và tới khi mà mình có cái ngày mà mình học quân sự á, là mình sẽ đi, nếu mà trường công là mình sẽ lên khu quân sự để mình học, còn trường tư thì mình chỉ việc học quốc phòng ở tại trong trường thôi ha. Rồi, thì ở đây mình sẽ có một số từ vựng như là campus là trường học, là trường đại học nha, cô nhầm. Cafeteria là những cái nơi mà học sinh sẽ tụ tập để ăn uống cà phê hoặc là có thể nói chuyện ha. Sports center và hall of residence. Hall of residence ở đây có nghĩa là nơi cho chúng ta cư trú ha con. Ha, nơi cho chúng ta cư trú nha. Rồi, Bình ơi, read for me number 1 to number 4 Bình. The campus. Không, number 4. Đầu tiên là one là campus, two là cafeteria, three sports center, four hall of residence. Rồi, mình qua. Đó là cái nơi cho con cư trú ha. Đây là textbook Leader International Economics. Economics. Cái cuốn sách này đọc khá là nhức đầu. Nó sẽ liên quan đến kinh tế, chính trị rồi đó. Ha. Đây là for senior student. Cuốn thứ 3, đúng không? Bản trời không thấy đường. Các bạn lần này. Rồi, textbook self-study fresher festival. Ở đây fresher được gọi là những cái người mà lần đầu tiên nhập học, hay còn nói cách khác là sinh viên năm nhất ha con. Self-study là dễ rồi, tự học ha. Festival mình cũng biết rồi. Rồi, number 5 to number 8 Bình. Mình giúp cô đọc ha con. Textbooks self-study a fresher festival. Đúng rồi ha. Thì ở đây nó là một số cái định nghĩa của những từ trên đây ha. Mình giúp cô đọc sơ qua, con đọc thầm thôi ha, và con điền giúp cô là đáp án ngay đây nha. College là cũng là trường học nha con. Nhưng mà là rồi mình ghi đi nha, cô xuống cô lấy một ly nước ha con.
Rồi, now Bình read for me the definition of number 1 to number 8. Mình giúp cô đọc định nghĩa từ câu 1 tới câu 8 ha, con không cần đọc đáp án đâu. Yeah. This person this person has just started studying at university or college. College, A college ha, đúng rồi. college. Rồi, tiếp đi con. This include buildings of a university or a college and the land surrounding them. This is a building where you can play many different kinds of sports. When you do this, you learn something without a teachers have. You find this in places such as college and hospitals. You also need to collect food and drink from the Serving area. serving area. You take them to a table yourself. This contains detailed Detailed. a Detailed. Âm D ha. detailed information about a particular Particular. subject and is written for ones who study that subject. This is a place where college students live. This is a College. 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 A college. College. Lệch á, chữ Y á. College. College. This is a College. yeah, this is the special day or event. And one may include many chữ đọc sao vậy cô? Social activities nha con. Social activities, food and drink and music. Đúng rồi ha, social activity là những cái hoạt động mà sao ta, những cái hoạt động mà kiểu như là con sẽ phát triển bản thân bên ngoài hơn á, những cái hoạt động tự nhiên quên mất tiêu tiếng Việt nghĩa nó là gì, mình thường kêu mà một người nổi tiếng á, một người có nhiều quan hệ mình gọi là social person để tên đó. Bạn cô á nó đúng rồi, bạn cô nó kêu nó là Tú social, mỗi khi mà nó bí ý á nó kêu là do nó vậy. Được không? Ở đây một số cái cụm collocation như là to join a club, to attend a class, to pass an exam, to be take care of something, and to do an assignment ha. Thì ở đây rồi, to join a club, cô sẽ giải thích tiếng Anh một chút xíu nha. Là that means you become a member of an organization. Con sẽ là một thành viên của một tổ chức nào đó, như là con tham gia câu lạc bộ nào ha, câu lạc bộ Keiko, câu lạc bộ Nhật Bản thì mình sẽ kêu là mình I join a Keiko Japan ha. To attend a class là to be present at an event or activity, có nghĩa là con tham gia cái lớp học đó, có nghĩa là con có mặt, và sự có mặt của con thì giáo viên sẽ đánh vô cái mục là attendance, nếu mà vắng mặt sẽ là absent ha. Rồi, to pass an exam là to take the exam and receive passing grade ha, là mình thi và mình gọi là đậu môn á, thay vì rớt môn thì mình ở đây có đậu môn, được không? Number 4 là to take care of something, quá dễ đúng không? To do an assignment là to complete a piece of work typical as part of study, có nghĩa là gọi thông thường như là con làm những cái bài tập mà giảng viên đưa cho con á, đó là những cái bài tập thuộc về phần làm trên lớp thì mình được về nhà mình làm ha. Rồi, con đọc giúp cô từ 1 đến 5 đi Bình. Yeah, to join a club, to attend a class, to pass an exam, to take care of something. Còn cái dưới đó là cái gì vậy cô? To do an assignment. To do an assignment. Rồi, mình giúp cô điền rồi mình sẽ đọc hết từ 1 đến 5 cho cô nha con, mình đọc cẩn thận nha. Đây, university. Some university just require you to go. John.
I do have to Bình ơi, năm nay con bao nhiêu tuổi rồi? Thì năm nay con không tuổi. Con không tuổi hả? Dạ kháo, năm nay Bao nhiêu tuổi con rồi? 13 tuổi, con mới sinh nhật hồi hôm bữa. Vậy là còn khoảng chừng đúng rồi ha, lần trước con có nói cho cô là mình sắp sinh nhật. Chúc mừng Ủa, lần trước con có Bình nói là nha. nào vậy cô? Lần trước là mấy tuần trước rồi, nhưng mà là thứ bảy chủ nhật á, con có nói. Ủa, nhớ Ha, con nói chúc đâu? mừng sinh nhật. Happy birthday. Thank you, girl. Happy birthday. Rồi, mình đọc giúp từ từ để cô kiểm tra khoan đã con. I must take care. Rồi, đúng rồi ha, mình giúp cô đọc từ 1 đến 5 đi Bình. Have you decided on what club to join? Oh yes, I think I desire for the art club. At university, do I have to attend classes every day? No, you don't. Some universities just Required. yeah, Require mean advise. require you to go to class a few days a week. I must take care of the textbooks I borrowed from the I library. borrow con. Borrow. Yeah, Borrowed. borrowed from the library. I don't want to pay for any Damage. Ha. My mom will Damage. yeah, damage. My mom will be happy if I pass the exam with high grades. Have you done your có cái chữ hồi nãy nữa cái gì ta? Assignment. Have you done your assignment? The The due date. due date is next week. Chắc có phải luyện đọc thêm. Rồi ha. Không, con đọc ok là con chỉ việc là con đọc cho nó nhanh chút xíu là không sao ha. Ở đây là the country of the world ha. One of the country of the world, and they are people of our country. We have Vietnam and Vietnamese. Thì con nhìn xem lá cờ này của nước nào đây? China, mình có China là đất nước. Thì người Trung Quốc mình sẽ nói như thế nào đây? Chinese, đúng rồi ha. Rồi phía dưới luôn Bình ơi. Yeah, là country là Japan, còn people là Japanese. Đúng rồi ha, Japan and Japanese. Đúng rồi, nói rất tốt. Là nationality này là con nhớ là con đọc từ con đúng học rồi lúc 4 lớp 5 á. Rất là tốt ha. Thì hôm nay mình sẽ xem một số lá cờ của các quốc gia ha. Như là đây là con biết B là cờ của nước nào không? Dạ biết, Thái Lan. Mình perfect ha. Bên đây là cờ của Mỹ, Hoa Kỳ. Đúng rồi ha, USA and Thailand. Mình sẽ xem cờ của đất nước đó và người của đất nước. Hai đất nước này gọi là gì nha? America hay American? American and America. Đúng rồi ha. Nhưng mà Thailand, người ta đọc là Thailand. Với là người là gì không? In the previous conversation, Thôi mình xem nha, xem người Thái gọi là gì nha. the boy and the girl are talking about a young man and a bunch of flowers. They have to say in 2 sentences to describe. Are there any ways we can shorten that description? Khoan đã. Sao là ra ta? Từ từ. Lộn linh hết ta. Con chờ cô xíu nha để cô sụp đây. Cái này mình xem chưa con? Chưa. Rồi đúng rồi, cái này ha. Hello everyone, my name is Kay.
great, and I'm glad to see you in the next part of Unit 7. It's Orientation Day. Did you remember what I and Sean mentioned on the Orientation Day? We talked about events, rules, nationalities of students, and the university facilities. In this lesson, we're going to review and learn some structures we possibly use to talk about those things. Okay, did you remember in Lesson 1, I have mentioned students from all over the world. When we want to talk about the people of a particular country, we use nationality adjectives. For example, Vietnam is a country, but if we want to talk about the people of Vietnam, we use Vietnamese. Students from Vietnam are called Vietnamese students, while ones from Italy are called Italian students. Why such difference? And how can we all remember? Don't worry, I'm here to help you out. Let's have a look at this table. There are 3 main weights, and by putting them in groups, we can easily memorize the nationality adjectives. The first group is ish. We have Spain and Spanish, Finland and Finnish, Sweden and Swedish, England and English. The second group is is. We have Vietnam and Vietnamese, China and Chinese, Japan and Japanese, Portugal and Portuguese. And the third group is in. We have Italy and Italian, Russia and Russian, Norway, Norwegian, Egypt and Egyptian. Most of the time, the nationality adjectives don't change completely compared to the country, but there are some exceptions. Ở đây mình có Rồi, ở đây mình có là the USA, America and American. Thì ở đây là Thailand. Và người Thái Lan á thì mình đọc sẽ là Thai ha con. Thai. Đúng rồi, là người Thái Lan ha. Đúng rồi, bác Thái. Ha, thì ở đây sẽ là country around the world and the people of this country. Mình giúp cô ở phần ngay đây mình điền đất nước và bên đây mình điền người của đất nước đó gọi là như gì ha. Ví dụ là Japan thì mới có Japanese. Trời, mấy câu này là easy. Đất nước có K-grammar. Yeah, look at Korea. And Japanese is like that. Con ghi dán lại lên, con thêm chữ ASE là được rồi. Japanese. Japan. Japanese. Japanese. Mình có Italy thì mình sẽ có là Italian. đúng rồi ha. Nó từ Italy, Italian. The news TV. Ủa, United States này con có thể ghi thành American được không ta? Được con, được chứ. Ai nhỉ? Có UK nữa. Nintendo Switch. Ủa sao mình không ghi America đi? Con nhỏ thấy ở trên đây Con vẫn có ghi là United không States. sao đâu.
Đâu sao đâu, mình là học mà chừng nào con kiểm tra thì con mới tuân theo một cái khuôn khổ nhất định thôi ha. Dạ. Con có thể ghi là US hoặc là the America vẫn được ha. Dạ. Con đang thắc Đúng mắc rồi, là nước không biết Pháp. người Pháp là cái gì ta. Mình có French đúng không? French, French. French, French, À, French, dạ, French, thật chữ French. E. Đúng rồi. Dạ. French. Sai rồi. Dư chữ Y rồi, dư chữ E rồi. Thay chữ E bằng chữ H đi con. Thay chữ E bằng chữ H á. Đây để cô thay cho, để cô thay cho. Dạ. Câu số con. French. À, tự nhiên thấy là bạn ký ức rồi đó. Như có quyền không nhớ. Korean. Courier, đúng rồi ha. Ý con thấy bạn nói K-Ramen. được Korean nè. gì? 안녕하세요. 감사합니다. Ủa hết rồi hả? Con phải Yes. nói được chữ Kinchana. À, Phải nói được Kinchana. Kinchana. Teng Kinchana. teng teng. Không biết là tự trong phim nó có hay là bên Việt Nam mình remix lại nữa. Chắc là remix lại từ Việt Nam mình đó cô. Nghe Việt thấy bắt tai Nam. luôn á. Yeah. Thái ha, đúng rồi. Cô nghe cái đoạn đó cô thấy bắt tai, rất là bắt tai luôn ha. Rồi ở đây thì mình sẽ nói với cô một chút xíu ha. Rồi cô sẽ bạn nữ, con sẽ là bạn nam nha. Nè, Yeah. hey, can you see the young man? He is standing in front of the school cafeteria. He's just one the first này cô. Đúng rồi, the first The prize. first prize in an international Competition là cuộc thi ha con. Competition. He's holding a bunch of flowers. It looks family. Cái gì? Familiar. He look familiar là anh ấy trông có. He looked familiar ha. Oh, I saw our homeschool teacher holding it this morning. Really? Perhaps that's the The present present. our homeschool teacher wanted to give him. Trời. Rồi mình sẽ xem nha. Yeah. In the previous conversation, the boy and the girl are talking about a young man and a bunch of flowers. They have to say in 2 sentences to describe. Are there any ways we can shorten that description? I think we do. Let's try with the first one. The young man is a person, so to connect the 2 sentences, we need a relative pronoun. In this case, it's who. The sentence will be, can you see the young man who is standing in front of the school cafeteria? We use the relative pronoun who to refer to people and sometimes pet animals. The present is an object, so to connect the 2 sentences, which. The sentence will be, he's holding a bunch of flowers which looks familiar. We use the relative pronoun which to refer to objects and animals. We also have the relative pronoun that. It's pretty powerful because it can replace who and which sometime, which means that can be useful to refer to both things and people, but only defining relative clauses. Let's look back at the 2 sentences. We can both use that to refer to the young man and the bunch of flowers. So the sentences will be changed into, can you see the young man that is standing in front of the school cafeteria? He's holding a bunch of flowers that look familiar.
That's all about relative pronouns for people and things. What about relative pronouns for time and places? Now, let's have a look at these sentences and do a small activity. Each of these sentences will refer to a place or time. Can you guess which sentence is referring to a place and which one refers to time? Now, let's check together. Number 1, 4, and 5 are referring to places because you can see terms like university, plates. As for number 4, the place is omitted, but still, it's referring to a place. Number 2, 3, and 6 are referring to times. As you can see terms like Tuesday, 2020, and moments. So, thanks to the hints, we know what relative pronouns to use when we want to make it clear which times or place we're talking about. If the subject or object is referring to a place, we use where to connect it with the relative clause. If the subject or object is referring to times, we use when to connect it with the relative clause. Rồi bây giờ mình sẽ thực hành ha. Rồi, các phần này con sẽ sử dụng mệnh đề quan hệ nha. Mệnh đề quan hệ là những chữ như là who, whom, which, that. Who và whom là dành cho người nha, là ám chỉ người. Chữ which và chữ whose là dành cho vật ha. Rồi, ở đây con who, whom, which, that nha, chữ which là dùng cho vật nữa nha. Can you see the man he is standing in front of the entrance ha. Thì mình sẽ làm theo cái cách là mình sử dụng mệnh đề quan hệ nha, mình sử dụng mệnh đề quan hệ để mà mình ám chỉ. Ở đây con nhìn xem, con nhìn nguyên câu này thì câu vế trước và vế sau nó giống nhau cái chữ nào nè, nó giống nhau cái chữ nào nè? The man với là he. The man với he đúng không? Thì ở đây mình chỉ giữ lại chữ the man là can you see the man. Chữ he sẽ thay bằng chữ who được không? Who is standing in front of the entrance ha. Rồi, đây. Can you see the man who is standing in front of the entrance? Rồi, cũng giống như chữ which là ám chỉ vật. Con làm giúp cô ha. Mình xác định xem vế trước và vế sau. Vế phía sau nó đang ám chỉ cái từ gì của vế phía trước đây? I had a lunch at the cafe. Chữ ít nha. Con gạt chân dưới xong rồi con thay mà được. Con được. À không nha. Không nha. Bây giờ gây dài trời ơi. Cô trong cái trường hợp này là mình nên phẩy hay là mình không phẩy hay là mình chấm như cô? Câu 3 đúng không con? Câu số 3 đúng không?
Rồi mình không có phẩy ha, tạm thời thì mình chưa có học đến cái phần là mình sử dụng dấu phẩy ha con. Ha. This is the library where. Yeah. Now this is the library. You can find lots of books and learning materials where. Con nghe có hợp lý không? Dạ Mình không. không nghe hợp lý. Ở đây mình phải thêm chữ where. Chữ where nó là nó ám chỉ nơi chốn, nó ám chỉ cái từ ở phía trước chữ where là chữ the library ha. Thế nên là chữ where phải viết sau chữ library giúp cô nha. This is the library. Rồi con làm câu 4 đi, cô ghi khúc đó cho. Yeah. Ha. Đôi khi mình làm thì mình phải đọc lại xem câu nó có hợp lý chưa ha. Yeah. Someone went to the school. Rồi đúng rồi. Rồi Bình ơi, con đọc cho cô câu số 5 và cô số 6 ha. Rồi câu số 4 đọc cho cô đi. Now someone went to the school to look for me at 5 p.m. when I was at the gym. Đúng rồi, 5 6 luôn. Yeah, it's Peter. It's Peter who won the first prize in the spelling contest. Yeah, 6. that man is my neighbor who's won the gold medal in the running race. Đúng rồi ha. Rồi. Rồi, tới phần này mình sẽ nghe ha và chọn đáp án. Yeah. Từ từ nha. Now look at the instruction for part 1. For each question, choose the correct answer. Look at question 1. Why can't Nikki go on the campus tour with her friend? Are you coming to the campus tour this weekend, Nikki? I can't. My grandma is in the hospital now, so the trip that we'd planned for a month. And I don't think I can come to your house to do homework as we planned either. Don't worry about it. I hope your grandma will get better soon. Nào, A, B or C? A, B or C, Bình? Yeah, it's B. I can't. Cái gì ta? The book club that Tom will go to. I'm so excited. I'll go to a book club tomorrow. Is it the one at 9 tomorrow morning, Tom? No, I'll be having a class at that time, but they have another slot at 3 in the afternoon. They changed it to 4 because the room is not available until then. Didn't you get the notice? Oh, really? I haven't checked my email. Nào, A, B or C? Yeah, A. 3 It's- Không phải A đâu con nghe lại nè. Notice? Oh, really? I haven't checked. Until then. Didn't you get the notice? They change it. Lúc đầu nó kêu là but they have another slot at 3 in the afternoon, nhưng mà kêu là they change it to 4 because the room is not available until then. Có nghĩa là lúc đầu thì là 3 giờ nhưng mà vào buổi trưa thì có slot để chơi, nhưng mà họ chuyển sang 4 giờ là bởi vì cái phòng nó chưa, lúc đó cái phòng nó chưa có gọi là trống á con, thế nên chuyển sang 4 giờ thì phòng bị trống ha. Notice? Oh, really? I haven't checked my email. Rồi, mình qua câu C nha. What is next to the library? Excuse me. Can you show me the way to the library?
Go straight this way until you see a stadium, then turn left. Is it near the cafeteria? No, the cafeteria is on the other side of the campus, but there is a coffee shop right next to it. Great. Thank you. Nào, A, B or C, Bình? Như là câu B. It's not B, không phải câu B đâu con. Rồi mình nghe lại nha. Yeah. What is next to the library? Excuse me. Can you show me the way to the library? Go straight this way until you see a stadium, then turn left. Is it near the cafeteria? No, the cafeteria is on the other side of the campus, but there is a coffee shop right next to Con có nghe được cái but there is a coffee shop right next to it không? Yeah. Thế nên là phải câu C ha. Con tưởng cái câu B là coffee sai. Rồi, ở đây mình giúp cô là sửa lại lỗi sai nha, như là French thì ở đây có đúng không? Yeah, không, cái đó sẽ là French. France. Đúng rồi ha, French. Rồi, câu số 2 thì sao con? Cô sẽ sửa cho mình nha. This is the school where my dad studied when he was young. Đúng rồi. Còn Number 3. can you hand this set of paper to the girls? Which? Chữ which dùng cho người đúng không? Dạ không, cái này là who is standing Đúng rồi. over there. That Rồi, was tiếp nha. the week. The week time. Yeah, when we went on holiday. When we went. Rồi, number 5. I know a Japanese restaurant which is quite close to our house. American people are people who come from the United States. United States. United States. United States. Yeah. Câu không á, có nghĩa I just came back from the orientation day yesterday. My new school is large. Gì đấy? Larger thì ở đây nó ám chỉ cho con là so sánh hơn. Đúng rồi, đối với chữ than ha. Ở đây có chữ so sánh hơn thì phải có chữ than ha con. Chừng nào so sánh nhất phải có chữ r nha. It even has a stadium, an outdoor swimming pool. Rồi gì đấy? Bla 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 or not. Where? Rồi, không phải where ha. Nếu mà chữ where thì nó phải ám chỉ chữ swimming pool ngay đây. Nhưng mà cái vế phía sau nó đâu có liên quan gì đâu. Nó kêu là không có một số câu lạc bộ xã hội. Thì ở đây là there cộng với be dịch là có. There cộng với be dịch là có. Không có một số câu lạc bộ xã hội như tôi nghĩ ha. Rồi, I also had a tour around the campus. Rồi mình điền chữ gì đây? Where, đúng rồi. Where I met some new friends ha. Rồi, most of. Yeah, most of them come from Đúng different rồi. countries. Rồi, how? Yeah, how is your new school? Đúng rồi, how is your new school? Rồi, Bình con đọc hết nguyên cụm cho cô nha. Yeah, hi Leo. I hope you're doing fine. I just came back from the orientation day yesterday. My new school is larger than I expected. It even has a stadium and an outdoor swimming pool. There are not a lot of Social club. A lot of social clubs. True. Still, I'm glad that it has a language club because I always want to learn Spanish. I also had a tour around the campus where
I met some new Meet. friends. I met. Met some new friends. Mother, them come from different countries, and I truly đúng không? Đúng rồi, I do like that. I truly like that. I like that. Having international friends can help me learn more about different culture, Culture. cultures. Cultures. Con How is your new school? Oli. rồi, đúng rồi. Right, now it's time to say goodbye and remember to watch Unit 7, Lesson 1, Vocabulary related to Grammar Builder. Now, goodbye, Bình. Yes, goodbye teacher. Yeah, goodbye.